Chị cười sướng. Em ăn cháo cóc. À quên mất cháo cóc. Công chúa ếch ăn cháo ếch. Tối nay ăn rất ngon đấy bà. Ở kìa rơi khăn rồi. Bẩn hết khăn thì bẩn mồm nấm thì sao? Ôi trời ơi. Chưa kịp ăn thì cho tay vào. Ngon quá, tối ăn ngon quá. Ngon cửa cơ. Ôi, con này lại liếm nấm thôi. Nấm thôi. Đây. Trời quá mà. Em ăn ngon quá mà. Đừng mút tay nữa. Châu chi nắm. Có gì đập đầu rồi. Em mới đập đấy. Nằm ơi cháo kìa. Yêu chị nhỉ. Em đeo cái yếm của em ăn của chị từ hồi bé đấy chị ạ. Tư tưởng gia tài của chị đấy. Tư tưởng gia tài của anh Kiwi và chị ạ. Ăn cháo nằm ơi. Có món tay mới ngon hả con? Cháo tay à? Cháo tay. Ếch. Khoai tây. Ếch và bí xanh. Quả bí xanh chị ạ. Bí tròn. Bí ơ. Bố mày bắt chị bố mày. Thôi nha.